Khổ thân quá, khổ thân pin quá. Lần sau mẹ cầm không cho uống rượu nữa nhá. Cho một cốc rượu vang vào mà say đứ đừ này. Mãi không tỉnh. Xin lỗi pin nhá. Mẹ cầm chiếc khăn cho con uống rượu à nha. Mãi không tỉnh. Tỉnh đi em ơi. Pin ơi. Pin ơi. Pin ơi. Pin ơi. Pin ơi. Pin ơi. À, tỉnh rồi, tỉnh rồi, tỉnh rồi, tỉnh rồi, tỉnh rồi. Em đang nằm em suy nghĩ sự đời đấy. Ui, em mãi không dậy được. Nhảy đi em ơi. Qua nay vẫn chưa hết say rượu con à, uống quá liều à? Uống một ly rượu vang vào thấy ngọt, rượu vang nho vào vùng ngọt rồi uống tu ngực ngực rồi bây giờ say thế này, say tận ngày hôm sau đây. Dậy dậy nào, dậy nào cô Vin ơi. À dậy rồi, dậy rồi, dậy rồi, dậy rồi. Thank you.